Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Lê Thái Handmade. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chú thỏ mặc váy xinh xắn như thế này. Các bạn có thể dựa vào video này để móc cho bản thân một chú thỏ theo phong cách của riêng mình với các dòng len thiết kế hay len lông thỏ. Nếu các bạn thấy video này hay và bổ ích, hãy like và subscribe để mình có động lực ra thêm nhiều những video khác nữa nhé. Chúng ta cùng bắt đầu nào! Nguyên liệu sử dụng hôm nay gồm có nylon cotton hàn màu trắng, màu đỏ, len nhung 2mm màu trắng, kim khâu len, kim móc đánh dấu, kéo cắt len, kim móc 2.5mm, kẽm nẹp, kìm để cắt kẽm, bông. Và nếu các bạn muốn dùng để treo lên ba lô hay móc chìa khóa thì các bạn có thể sử dụng thêm một chiếc móc chìa khóa này nữa nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ạ. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với màu trắng kem. Móc phần đầu của thỏ. Các bạn tạo cho mình vòng tròn ma thuật với 8 mũi móc đơn. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Sau đó các bạn rút dây để kéo vòng tròn ma thuật lại cho khít lại. Chúng ta sẽ sử dụng mũi trượt để kết hàng. Hàng 2 các bạn móc cho mình 8 mũi tăng lên một bính và móc 8 mũi tăng, mỗi chân mũi 2 mũi móc đơn. Một, nếu như các bạn khó xác định được điểm đầu ấy thì các bạn sẽ sử dụng kim móc đánh dấu để đánh vào mũi đầu tiên nhé. Hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Chúng ta cắt phần lên thừa đi. Hàng số 3 các bạn móc cho mình một mũi đơn, một mũi tăng. Một mũi đơn, một mũi tăng. Các bạn lặp lại đến hết hàng. Một mũi đơn, kết thúc bằng một mũi tăng.
Hàng 4, các bạn móc cho mình 3 mũi đơn, 1 mũi tăng. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. 1 mũi tăng. 1 2 3 1 mũi tăng. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. 1 2 3 mũi đơn, 1 mũi tăng. Hàng số 5, các bạn móc cho mình 30 mũi đơn, không tăng nhé. 1 2 3 4 5 26 27 28 29 30. Hàng số 6, đầu tiên các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn. Sau đó móc cho mình 1 mũi tăng. Bắt đầu từ đây các bạn móc cho mình cụm 4 mũi móc đơn, 1 mũi tăng. 1 2 3 4 mũi đơn, 1 mũi tăng. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. 1 2 3 4 mũi đơn, 1 mũi tăng. Kết thúc bằng 2 mũi đơn. Hàng số 7, số 8, các bạn móc cho mình 36 mũi móc đơn, không tăng không giảm. Mỗi hàng 36 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 31 32 33 34 35 36. Lên hàng số 9, các bạn móc cho mình 11 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tiếp theo các bạn móc 6 mũi tăng. 1 2 3 4 5 6. Tiếp đến là một mũi móc giảm. Một mũi móc giảm. Tiếp theo là 6 mũi tăng. 1 2
3, 4, 5, 6. Cuối cùng là 11 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Từ hàng số 10 đến hàng số 13, các bạn móc cho mình mỗi hàng 47 mũi móc đơn. Hẹn gặp lại các bạn ở hàng số 13. Hàng số 14. Đầu tiên, các bạn móc cho mình 10 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiếp đến các bạn móc cho mình 6 mũi giảm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mũi tiếp theo các bạn móc cho mình mũi giảm 3, tức là lấy len ở 3 chân móc liền kề nhau. Sau đó kéo len qua 3 chân móc đó, tạo thành một mũi. Tiếp theo các bạn móc tiếp cho mình 6 mũi giảm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cuối cùng các bạn móc cho mình 10 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hàng số 15, các bạn móc cho mình 9 mũi đơn, 1 mũi giảm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 mũi giảm. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. Hàng số 16, các bạn móc cho mình 3 mũi đơn, 1 mũi giảm. 1, 2, 3 mũi đơn, 1 mũi giảm. Các bạn lặp lại cụm móc này đến hết hàng.
Sau khi kết thúc hàng số 16, chúng ta sẽ nhồi bông từ đây nhé. Khi nhồi bông, các bạn chú ý nhồi, chúng ta đẩy tay cho bông ra các cái viền xung quanh trước, ra phía xung quanh trước. Hàng số 17, các bạn sẽ móc cho mình đầu tiên là một mũi đơn, sau đó đến một mũi giảm. Sau đó bắt đầu từ đây các bạn móc cho mình 2 mũi đơn, một mũi giảm. Một, 2 mũi đơn, một mũi giảm. Các bạn lặp lại cụm móc này đến hết hàng. Một mũi đơn, 2 mũi đơn, một mũi giảm. Chúng ta kết thúc hàng bằng một mũi đơn. Tiếp theo các bạn cắt len và giấu cái phần len thừa này đi. Chúng ta đã xong phần đầu thỏ. Phần tiếp theo chúng ta sang phần chân thỏ. Đầu tiên các bạn lên cho mình vòng tròn ma thuật với 6 mũi đơn. Một, 2, 3, 4, 5, 6. Tất cả chúng ta đều sử dụng mũi trượt để kết hàng. Hàng số 2, các bạn lên một bính, móc mỗi chân móc 2 mũi đơn. Một, 2, 3, 4, 5, 6.
Từ hàng số 3 đến hàng số 6, các bạn móc cho mình mỗi hàng 12 mũi móc đơn. Một, hai, ba, bốn, 5. Sau khi kết thúc hàng số 6 thì các bạn nhồi bông vào. Tiếp theo đến hàng số 7, các bạn sẽ móc cho mình 6 mũi giảm. Một, hai, ba, bốn, 5. 6. Các bạn sẽ cắt chừa ra một đoạn len dài một chút để đến sau này sẽ khâu ráp vào phần chân của thỏ. Các bạn móc cho mình 2 chân như thế này nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ móc đến phần tai thỏ. Đầu tiên các bạn lên cho mình 19 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sau đó các bạn tính từ phần chân kim này, bỏ chân móc đầu tiên móc vào chân móc thứ hai. Móc từ chân móc thứ hai trở đi 5 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Sau đó các bạn móc cho mình 4 mũi nửa kép, cuốn một vòng trên kim, lấy len qua kim, qua cả 3 dây trên kim. 1, 2, 3, 4. Tiếp đến các bạn móc cho mình 5 mũi kép đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Tiếp đến 3 mũi nửa kép. 1,
3. Tiếp theo 3 mũi đơn. 1 2 3. Lật sang bên còn lại, các bạn tiếp tục móc đối xứng 3 mũi nửa kép. 1 2 3. 5 mũi kép đơn. 1 2 3 4 5. 4 mũi nửa kép. 1 2 3 4. 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Các bạn trượt vào mũi đơn đầu tiên. Hàng số 2, các bạn móc cho mình 37 mũi móc đơn chạy vòng quanh, và để cho tay được cứng cáp hơn thì các bạn sẽ nẹp kẽm vào giúp mình nhé. Lên một bính này, móc 37 mũi móc đơn, nẹp kèm theo dây kẽm. 1 2 3 4 35 36 37. Các bạn sẽ trượt một mũi sang phía bên này. Phần này các bạn cũng cắt một đoạn dây dài ra để khâu ráp nhé. Các bạn móc 2 chiếc tai. Các bạn móc 2 chiếc tai như này nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ sang đến phần tay của thỏ. Đầu tiên các bạn lên cho mình vòng tròn ma thuật với 7 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Tiếp theo từ hàng 2 cho đến hàng 6, các bạn móc cho mình mỗi hàng 7 mũi móc đơn. 1 2 3
4, 5, 6, 7. Sau khi kết thúc hàng số 6, các bạn sẽ đổi sang màu len lên màu đỏ. Hàng số 7, các bạn sẽ móc vào nửa chân mũi phía bên trong cho mình 7 mũi tăng. Chân mũi đầu tiên sẽ hơi khó lấy, các bạn chú ý nhé. Đây, chính là chân này. Mình sẽ móc vào nửa chân bên trong. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Từ hàng số 8 đến hàng số 11, các bạn móc cho mình mỗi hàng 14 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 14. Sau khi kết thúc hàng 11, các bạn sẽ nhồi bông vào đây nhé. Khi nhồi bông, các bạn chú ý nhồi xuống cả phần phía dưới này nữa. Nhồi bông xong, chúng ta sẽ tiếp tục móc lên hàng số 12. Hàng 12, các bạn móc cho mình 7 mũi giảm. 1, 2, 3, 4, 7. Các bạn lên một bính, hàng số 13 các bạn gấp đôi hai cái mép này lại. Sau đó các bạn móc cho mình 3 mũi đơn. Móc từ mép bên này sang mép bên kia. 1, 2, 3. Sau đó các bạn cắt len và giấu đoạn len thừa đi. Đến phần bèo. Phần bèo thì ở cái hàng số 7, các bạn đã móc 7 mũi vào chân móc phía bên trong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc 7 mũi phía bên ngoài. Các bạn lấy len vào đây. Sau đó chúng ta sẽ móc vào 7 mũi phía ngoài. 7 chân mũi phía ngoài. Đầu tiên các bạn móc cho mình 3 mũi bính. 1, 2, 3. Sau đó các bạn móc vào mũi bên cạnh. Một mũi móc đơn. 1, 2, 3. Các bạn cứ lặp lại cụm này cho đến hết hàng. Cuối cùng các bạn trượt vào chân móc đầu tiên này, một mũi trượt. Sau đó các bạn giấu chỉ đi.
Các bạn móc 2 cánh tay như này nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ móc đến phần thân của thỏ. Đầu tiên chúng ta sẽ móc 2 chân trước. Để lên được chân thỏ, các bạn móc cho mình một vòng tròn ma thuật với 6 mũi móc đơn. Một, 2, 3, 4, 5, 6. Các bạn kết hàng bằng mũi trượt nhé. Hàng 2 các bạn móc 6 mũi tăng. Một, 2, 3, 4, 5, 6. Hàng 3 các bạn móc 12 mũi tăng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hàng số 4 các bạn móc cho mình 24 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Đến đây các bạn cắt len và móc thêm một chân nữa như thế này.
Sau khi kết thúc hàng số 4 của chân móc thứ hai, khi các bạn kết thúc hàng, bình thường các bạn kết hàng ở một chân móc này thì bây giờ các bạn sẽ nối thẳng luôn với chân móc bên kia, với cái chân còn lại mà chúng ta vừa mới móc xong ấy, móc xong lúc đầu. Sau đó các bạn kéo len qua cả hai phần chân móc này. Lên một bính. Sau đó các bạn tiếp tục móc 24 mũi móc đơn vào chân số 1, vào chân vừa nối ấy. 1, các bạn đánh dấu mũi đầu tiên vào nhé. 2, 3, 4, 5, 24. Các bạn móc liền luôn sang bên chân thứ hai. Thêm 24 móc nữa là tổng 48 mũi. 48. Sau đó các bạn trượt mũi vào chân đầu tiên. Lên một bính. Chúng ta kết thúc hàng số 5 là hàng nối hai chân quần với nhau. Hàng số 6, các bạn móc cho mình 5 mũi đơn, 1 mũi tăng. 1, 2, 3, 4, 5 mũi đơn, 1 mũi tăng. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. 1, 2, 3, 4, 5, 1 mũi đơn. Từ hàng số 7 đến hàng số 14, các bạn móc cho mình mỗi hàng 56 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Hẹn gặp lại các bạn khi đến hàng số 17. Hẹn gặp lại các bạn khi kết thúc hàng số 14. Hàng số 15, các bạn móc cho mình 5 mũi đơn, 1 mũi giảm. 1, 2, 3, 4, 5 mũi đơn, 1 mũi giảm. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. 1, 2, 3, 4, 5 mũi đơn, 1 mũi giảm. Hàng số 16, 17, các bạn móc cho mình mỗi hàng 48 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 46, 47,
48. Hàng số 18, các bạn móc cho mình. Đầu tiên các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn. 1, 2. Sau đó các bạn móc cho mình một mũi giảm. Từ đây các bạn móc cho mình 4 mũi đơn, một mũi giảm. 1, 2, 3, 4 mũi đơn. Một mũi giảm. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. 1, 2, 3, 4 mũi đơn. Một mũi giảm. Kết thúc bằng 2 mũi đơn. Hàng số 19, các bạn móc cho mình 40 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 37, 38, 39, 40. Hàng số 20, các bạn lên cho mình một bính. Sau đó móc vào chân mũi phía trong của hàng số 19. Mỗi chân một mũi móc đơn. Tức là hàng 20 chúng ta sẽ móc vào chân mũi phía trong của sản phẩm 40 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 38, 39, 40. Hàng số 21, các bạn móc cho mình 3 mũi móc đơn. 1, 2, 3, sau đó đến một mũi móc giảm. Lại tiếp tục. 1, 2, 3, một mũi giảm. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. 1, 2, 3, một mũi giảm. Hàng số 22 và 23, các bạn móc cho mình mỗi hàng 32 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 30, 31, 32,
Sau khi kết thúc hàng số 23, chúng ta sẽ nhồi bông dần vào phía bên trong. Các bạn nhồi từng ít một và nhồi vào 4 xung quanh trước, nhồi kỹ vào cái phần chân này. Sau đó đẩy bông ra 4 xung quanh để cho sản phẩm được tròn đều. Sau khi nhồi xong, chúng ta sẽ tiếp tục lên hàng số 24. Các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Sau đó móc một mũi móc giảm. Tiếp theo các bạn lặp lại cụm 2 mũi móc đơn, 1 mũi giảm. 1 2 mũi móc đơn. 1 mũi giảm. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. 1 2 mũi móc đơn. 1 mũi giảm. Kết hàng với 1 mũi móc đơn. Hàng số 25, 26, các bạn móc cho mình mỗi hàng 1 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Ở hàng số 26, chúng ta sẽ móc liền 2 cánh tay của thỏ vào đây luôn. Hàng số 26, các bạn bóp đều cái miệng này vào nhé. Và sau đó xác định cho mình 2 điểm ở hai bên hông. 2 điểm hai bên hông và chúng ta đánh dấu bằng kim móc, đánh dấu vào. Đây. Này là mình sẽ lấy một điểm ở bên này. Và một điểm ở bên này. Đây là 2 điểm mà chúng ta sẽ móc tay vào, móc phần tay vào. Hàng số 26 nhé. Từ đây các bạn móc cho mình các mũi móc đơn. 3 4 5 6 mũi móc đơn. Các bạn sẽ móc 6 mũi móc đơn nhé. Ở cái điểm mà mình đánh dấu là điểm trung tâm, các bạn sẽ để chừa lại một mũi trước cái điểm đấy. Sau đó chúng ta lấy tay này. Khi mà móc tay, chúng ta đã móc vào đây 3 mũi bính. Bây giờ các bạn sẽ đâm xuyên qua mũi bính đầu tiên. Đâm xuyên qua mũi bính đầu tiên. Sau đó đâm xuyên qua cái mũi trước, cái mũi mà chúng ta đánh dấu, phía đằng trước mũi chúng ta đánh dấu. Kéo len qua hai chi tiết này. Chúng ta móc một mũi móc đơn bình thường. Tiếp theo lại đâm vào chân móc thứ hai trên tay. Đâm kim vào chân móc mà chúng ta đã đánh dấu. Mũi bính thứ ba. Mũi đơn thứ ba ở trên tay. Sẽ đâm vào chân tiếp theo sau chân đánh dấu.
3 mũi đơn ở trên cánh tay sẽ tương ứng với 3 mũi đơn ở trên thân. Tiếp theo chúng ta móc mũi đơn bình thường. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Các bạn cũng làm giống như với chân vừa rồi. Chúng ta thực hiện ghép cánh tay còn lại giống như cánh tay đầu tiên. Một, hai, ba. Sau đó các bạn móc các mũi đơn còn lại. 1 2 3 mũi đơn nữa và kết thúc hàng. Hàng số 27, các bạn sẽ móc toàn bộ mũi đơn nhé. Mình xin lỗi, hàng số 27 các bạn sẽ móc toàn bộ bằng mũi giảm. Hàng số 27, các bạn sẽ móc cho mình 12 mũi giảm. 1 2 3 4 5 6 7 8
9, 10, 11, 12, chúng ta sẽ kết thúc phần thân ở đây. Các bạn cắt chừa một đoạn len ra để khâu ráp với đầu nhé. Sau khi kết thúc phần thân thỏ, chúng ta sẽ chuyển sang móc váy. Để móc váy thì đây là hàng số 20. Lúc nãy chúng ta đã móc các mũi phía bên trong rồi. Bây giờ còn các mũi phía bên ngoài này, chúng ta sẽ móc váy bắt đầu từ đây. Các bạn lấy len qua. Lên cho mình một bính. Sau đó móc vào đây cho mình một mũi móc đơn. Móc vào luôn chân móc này một mũi móc đơn. Các chân móc tiếp theo, các bạn móc mỗi chân móc một mũi móc đơn. Tổng hàng này là 40 mũi móc đơn. 3, 4, 5, 38, 39, 40. Sau đó các bạn trượt vào mũi móc đơn đầu tiên. Chúng ta gọi đây là hàng số 1. Hàng số 2, các bạn móc cho mình 40 mũi móc đơn tăng. Đầu tiên các bạn lên cho mình 2 mũi xích, 2 mũi bính. Sau đó móc vào các chân này, mỗi chân 2 mũi kết đôi. Một mũi kết đôi.
mũi kép đôi, 1 mũi kép đôi, 2 mũi kép đôi. Các bạn cứ lặp lại mũi đơn ở phía dưới. Chúng ta sẽ móc vào đó 2 mũi kép đơn ở hàng số 2. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Một mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn trung chân và kết thúc hàng bằng mũi trượt. Hàng số 3, các bạn móc cho mình giống như hàng số 2, mỗi chân là 2 mũi kép đơn. Lên cho mình 2 bính, sau đó móc vào mỗi chân của hàng cũ 2 mũi kép đơn, 1, 2 mũi kép đơn, 1 mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn trung chân. Các bạn lặp lại thao tác này, các bạn lặp lại mũi này cho đến hết hàng. Hàng tiếp theo các bạn lên 2 bính, hàng số 4 và số 5, các bạn móc cho mình mỗi hàng 160 mũi kép đơn nhé. Một, 2, 3, 4, 5. Hàng số 6, các bạn sẽ móc 160 mũi kép đơn vào chân phía sau của sản phẩm. Các bạn lên 2 bính, sau đó móc vào chân phía sau. Đây có 2 chân này. Chúng ta sẽ móc vào chân phía sau này. Mỗi chân 1 mũi kép đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Từ hàng số 7 đến hàng số 10, các bạn móc mỗi chân 1 mũi kép đơn, tổng là 160 mũi kép đơn. Sau đó chúng ta sẽ kết thúc phần váy và chuyển sang phần bèo, trang trí váy. Các bạn lên cho mình 2 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5. Hẹn gặp lại các bạn khi kết thúc hàng số 10. Tiếp theo mình sẽ sử dụng len nhung màu trắng để móc viền cho váy. Viền đầu tiên là ở hàng số 6, chúng ta sẽ móc vào cái nửa mũi còn lại. Lúc đầu chúng ta móc ấy, sẽ móc vào nửa mũi còn lại này. Lấy len màu trắng qua. Sau đó lên một bính.
2 bính, móc vào chân kế tiếp một mũi móc đơn, tiếp tục lên 1 2 mũi bính, móc vào chân bên tiếp theo một mũi móc đơn, 1 2, móc vào chân tiếp theo một mũi móc đơn. Các bạn cứ lặp lại như thế này đến hết hàng. Phần diềm ở hàng số 10 này, các bạn sẽ lấy len màu trắng qua. Sau đó các bạn móc lên cho mình 3 mũi bính và móc một mũi đơn vào chân tiếp theo, chân bên cạnh. 1 2 3, móc một mũi đơn vào chân bên cạnh. 1 2 3. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. Sau khi hoàn thành, chúng ta sẽ bắt đầu ráp các bộ phận còn lại với nhau. Đầu tiên sẽ ráp phần đầu. Các bạn chú ý nhé, khi ráp các bạn tìm điểm trung tâm ở cái phần phía trước này, sau đó đâm kim qua. Phần đầu cũng vậy, các bạn sẽ tìm điểm trung tâm. Sau đó đâm kim qua, đâm ngược lại ở mũi bên cạnh. Và cũng sẽ đâm vào cái mũi tương ứng ở phần thân. Bạn sẽ đưa kim sang phía bên này nhé. Mỗi mũi ở phần đầu sẽ tương ứng với một mũi ở phần thân. Phần chân, các bạn sẽ đưa cái điểm nối này trùng với cái điểm nối ở phía bên dưới nhé. Ở đây là có 6 mũi này, đây có 6 mũi, thì chúng ta sẽ nối vào 6 mũi ở vòng tròn ma thuật của phần chân quần ấy. Mình sẽ đổi sang kim nhỏ hơn một chút để dễ đâm kim hơn. Đối với phần chân này, khi các bạn ráp thì các bạn kéo xuống đây và đưa kim, cái chân ấy các bạn đưa kim từ bên trong ra phía bên ngoài nhé, và cắm lại chân cũ này, chuyển này. Rồi lại đưa kim từ phía bên trong ra bên ngoài.
cuối này chúng ta sẽ đẩy kim ra phần phía sau này. Sau đó các bạn buộc hai cái phần chỉ thừa này với nhau nhé, để cho cái phần khâu chân của mình được chắc chắn hơn. Phần tai thỏ các bạn sẽ khâu vào giữa hàng 3 và hàng 4 của phần đầu. 1, 2, 3. Giữa hàng 3 và hàng 4 này, mình sẽ cắt ngắn bớt cái phần kẽm này đi. Một, hai, ba, bốn. Các bạn ướm trước nhé. 1, 2, 3, 4. Đây 1 này. 1, 2, 3, 4. Sau đó các bạn cắm phần tai vào. Các bạn cũng khâu phần tai này vào nhé. Sau đó các bạn sẽ lấy len màu đen để khâu phần miệng và mũi cho thỏ. Hàng 9 là hàng mà chúng ta có 11 mũi đơn, 6 mũi tăng và 1 mũi giảm. Chúng ta sẽ lấy hàng này làm hàng trung tâm. Sẽ khâu mũi thỏ vào giữa hàng 3 và hàng 8 và hàng 9. Giữa hàng 8 và hàng 9. Đây nhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Đây là mũi giảm của hàng số 9 này. Hàng số 9 các bạn sẽ đưa qua đây. Một, hai, ba, 4. Bạn sẽ lấy xuống 4 hàng. 4 hàng nhé. Kéo thẳng từ trên xuống, một dọc từ trên xuống 4 hàng. 1, 2, 3, 4.
đâm ngược trở lại mũi bên này. Sau đó các bạn buộc cái dây thật chặt vào, kéo cái phần miệng thỏ nhé. Đây. Đây. Vậy là chúng ta sẽ xong cái phần miệng thỏ. Phần mũi thỏ các bạn sẽ đưa dây vào đây. Mình sẽ đưa lên lại cái chân mũi cũ, đưa vào 2 điểm này. Đây là mũi giảm của hàng số 9 này. Thì chúng ta sẽ đưa vào 2 điểm cân xứng với hàng số 8 nhé. Một trong 2 điểm này trước. Sau đó cắm xuống dưới này, đưa sang mũi còn lại. Các bạn đâm vào phần ở giữa này nhé, mũi giữa này nhé. Các bạn kéo len qua lại làm sao để cho len kín cái phần phía này nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ vòng dây qua đây. Bắt một dây ngang qua đây. Như vậy là chúng ta xong phần mũi thỏ. Chúng ta sẽ cố định phần mắt trước nhé. Xong sau đấy là sẽ gắn phần mắt vào. Như vậy là chúng ta đã xong phần chú thỏ. Tiếp theo chúng ta sẽ móc đến phần mũ của thỏ. Để móc phần mũ của thỏ, các bạn móc cho mình vòng tròn ma thuật với 10 mũi móc kép đơn. Các bạn lên cho mình 2 bính. Sau đó móc 10 mũi kép đơn vào vòng tròn ma thuật. 1 2
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ta sử dụng mũi trượt để kết hàng. Sau đó lại lên 2 bính. Hàng 2, các bạn móc cho mình 10 mũi kép đơn tăng. 1, 2, 3. Hàng số 3, các bạn móc cho mình một mũi kép đơn và một mũi kép đơn tăng. 1 mũi kép đơn. 2 mũi kép đơn trung chân. Các bạn lặp lại cụm này đến hết hàng. Một mũi kép đơn. 2 mũi kép đơn trung chân. Hàng 4, các bạn móc cho mình lên 2 bính, sau đó các bạn móc một mũi kép đơn. Chân tiếp theo 2 mũi kép đơn trung chân. Từ chân thứ 3 trở đi, các bạn móc cho mình mỗi 2 chân đầu tiên, mỗi chân một mũi kép đơn. Chân thứ 3 là móc 2 mũi kép đơn trung chân. 1, 2. Chân thứ 3 là 2 mũi kép đơn trung chân. Các bạn lặp lại như thế cho đến hết hàng. Kết hàng sẽ là một mũi kép đơn. Hàng số 5, các bạn lên cho mình 2 bính, sau đó các bạn móc cho mình 12 mũi kép đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sau khi xong 12 mũi kép đơn, các bạn lên cho mình 4 mũi bính. 1, 2, 3, 4. Đồng thời các bạn bỏ 4 chân mũi dưới này không móc. 1, 2, 3, 4. Móc vào chân thứ 5 này. Một mũi kép đơn. Tiếp tục móc thêm 7 mũi kép đơn nữa. 2, tổng là 8 mũi. 3,
4, 5, 6, 7, 8. Các bạn lại lên tiếp 4 mũi bính. Bỏ 4 mũi dưới, 1, 2, 3, 4. Móc vào đây. Từ đây về cuối móc tổng là 12 mũi kép đơn. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lên 2 bính. Hàng số 6 các bạn móc cho mình 40 mũi kép đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 4 mũi kép đơn ở phần này các bạn sẽ móc thẳng luôn vào trong vòng này nhé. 13, 14, 15, 16. Tiếp tục móc này. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Hàng số 7 các bạn sẽ móc lên cho mình một bính. Sau đó các bạn bỏ 5 mũi, 1, 2, 3, 4, 5. Bắt đầu từ chân mũi số 6 các bạn móc cho mình 30 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 28, 29, 30. Chúng ta lại tiếp tục bỏ 5 mũi, 1, 2, 3, 4, 5. Móc vào chân đầu tiên này. 1, 2, 3, 4, 5. Móc vào đây. Một mũi trượt. Hàng số 8 các bạn lên cho mình 2 bính. Sau đó móc vào
chân phía ngoài 3 mũi móc đơn vào một chân. Móc vào phía ngoài này. Đây. 1 2 3. Sau đó chân tiếp theo chúng ta lại móc vào cạnh phía bên trong 2 mũi kép đơn chung chân. 2. Lại tiếp tục móc vào cạnh phía bên ngoài của chân mũi tiếp theo 3 mũi móc đơn chung chân. 1 2 3. Lại tiếp tục móc vào chân mũi phía trong của chân tiếp theo 2 mũi kép đơn chung chân. 1 2. Các bạn lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Sau khi kết thúc phần bèo, các bạn cắt len và giấu phần len thừa đi nhé. Đây là phần để đặt hai chiếc tai vào. Các bạn sẽ xác định điểm giữa, điểm hai bên của điểm trung tâm hai bên của mũ. Đây. Sau đó các bạn móc vào mỗi bên này 40 mũi bính. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 40. Tương tự như vậy các bạn sẽ làm với bên còn lại. Đây là sản phẩm hoàn thiện sau khi mình ráp xong. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở những tập sau.